Rồi vô. Ngã bãi chào cô gái năm xưa, chẳng thấy gà cô dường có đã khoa kính tự hơn nào. Tôi giấc đôi chiếu bông từ như ghẹ lên sớm gầy, chiếc áo nhuộm mà bùng đã thâm giạc mồ hôi. Nhà của cô sao chút dân tanh, nghe vô lòng chiều đồng bọng có ai dạo lên nguyên nguyệt cầm như dèo vào lòng tôi một nỗi buồn đang thê thảm. Quay vô đừng có quay nha. Giờ cái năm buông đợi nha. Cô ơi, cô đã đặt đôi chiếu bông bề dài hai thước, có lẽ cô điểm tô ở chốn ở lòng phòng. Cô đã quên tôi, cô cất bước theo chồng. Đôi chiếu này tự tay tôi dệt lấy, tôi lượn từng cọng lát sợ trăng. Qua hôm sau trời ơi, tôi đến nơi thì cô đã bỏ nhà gà đi xương khác, đứng trước cổng vườn ngày xưa mà cõi lòng tôi tan nát. Còn đôi chiếu này tôi biết tặng cho ai? Ba câu đó. Ngọn gió đông ơi, đứng ngoài ngọn lại gió đông ơi đừng trốn nữa. Ngọn gió đông ơi đừng trốn rồi. Lạnh đất trời, lạnh thấu cả lòng tôi. Người nghe ta đã có đôi rồi. Chiếu là trẻ, chiếu vợ với thì già. Chiếu trăng đầu ấm bằng nó người tình mình giác chiếu bầm trời đợi chi nữa uổng công anh đợi trời. Đó rồi bà hai tới. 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 Chiếu tao chưa chơi vợ. Bà hai tới rồi kìa. Không, đây tính nghệ thuật. Riêng cái bài tình anh bàn chiếu này.